Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm nhanh món dưa chua trộn tỏi ớt, một món ăn kèm vô cùng hấp dẫn và bắt cơm, rất ngon và dễ làm. Món dưa chua trộn tỏi ớt không chỉ giúp kích thích vị giác mà còn rất phù hợp để ăn kèm với nhiều món chính khác, làm cho bữa ăn thêm đa dạng và hấp dẫn. Cách làm món này rất dễ, chỉ cần làm theo đúng công thức là ngon. Hãy cùng mình vào bếp và bắt đầu làm ngay bây giờ nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ sơ chế những nguyên liệu này. Để tạo màu sắc đẹp và vị cay thì mình dùng 3 trái ớt chỉ thiên và 1 trái ớt sừng. Nếu ai không ăn cay được, mình thay thế bằng ớt sừng nha. Ớt mình bỏ cuống và hạt, cắt nhỏ và cho vào cối xay. Thêm 5g gừng, 15g tỏi, cắt nhỏ và đem cho vô cối xay nhuyễn. Đây là 300g dưa cải muối chua. Các bạn có thể mua về hoặc là tự làm cũng được. Mình đã có vài clip hướng dẫn cách làm cải muối. Các bạn xem link dưới phần mô tả để biết cách làm, tự làm cho mình hũ dưa cải muối hen các bạn. Dưa này mình đã rửa sạch nhiều lần với nước để giảm đi độ mặn và độ chua gắt. Sau đó mình vắt cho ráo nước. Cắt dưa cải thành từng khúc vừa ăn. Sau đó cho dưa vào tô. Thêm vào đây 180g đường. Trộn đều tất cả lên cho đường tan. Tiếp đến mình cho hết vỏ tỏi ớt đã xay nhuyễn vào và trộn đều lên. Như vậy là hoàn thành sẵn sàng phục vụ rồi đó. Rất nhanh và đơn giản phải không các bạn? Dưa chua trộn tỏi ớt có thể dùng ngay hoặc để trong tủ lạnh khoảng 30 phút cho dưa thấm gia vị đều hơn trước khi đem ra dùng. Món này rất thích hợp để ăn kèm với cơm, bún hoặc là các món nướng chiên, giúp kích thích vị giác và cũng giảm ngán nữa. Có thêm đĩa dưa chế biến theo kiểu này, bàn tiệc cũng ngon hơn. Dưa chua trộn tỏi ớt là một món ăn kèm tuyệt vời với hương vị chua ngọt hài hòa, độ giòn tự nhiên của dưa cải và mùi thơm đặc trưng của dưa, tỏi, vị cay nhẹ của ớt kết hợp với gia vị thấm đều. Món ăn này mang lại cảm giác tươi mát, giảm ngán hay ngấy khi ăn kèm với các món chính nhiều đạm, nhiều mỡ như là thịt nướng, thịt kho, các món chiên xào, làm bữa ăn thêm phong phú và hấp dẫn. Chúc các bạn làm thật ngon để bữa ăn gia đình thêm phong phú nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!